Xuống giờ Ủa mình số 10. Em xin lỗi anh chị, cái này dạ. Dạ. Dạ 10A một em muốn đổi á, ngồi khu vực đó, mình xuống phía sau ngồi 2 ghế giùm em được không? Nhưng mà em tại đang muốn cửa sổ thì thông cảm. Chị thông cảm nha, khách không đổi. Rồi hành lý đưa lên trước giùm em đi ạ. Hành lý mình cho lên trước giùm em đi ạ. Anh ơi, túi mình cho lên thẳng vô đi. Dạ vâng. Dạ. Vietnam, your beauty lies within sweetest dreams of whispering winds. I hear your voice inside of me, telling me who I am, who I am. Vietnam, your beauty resonates. Water flows through your thousand lakes. One day I will find my way to where it all began and say tôi là người Việt Nam. Purchase. Do not hesitate to contact our service rules. Thank you.
rồi. Ủa sao vụ nổ sao chị kể nghe chị? Trời đất ơi. Ba Xuống chị, đất là ba chị. nó nổ hả? Em phải ra khỏi em phải ra khỏi máy bay rồi. Vậy hả? Tại thấy xuống đất là con Có cái gì không chị nhét miệng Hiếu coi. Trời ơi. Thảo ơi Thảo, cho anh hai xin cái tờ đi. Cái tờ đó. Đúng rồi đừng có làm công nha. Thảo đưa cho mẹ giúp anh hai. Đưa cho mẹ giúp anh. Thưa khách bay và hạ cánh xuống sân bay quốc tế Cam Ranh. Giờ điện thoại là 10 giờ 50 phút với nhiệt độ bên ngoài vào khoảng 34 độ C. Vì sự an toàn, vui lòng vẫn ngồi yên tại chỗ là dây an toàn. Cho đến khi bay dừng lại hẳn và tất cả các dây an toàn được tắt Cái đi. quyển tạp chí thì anh cũng có một thùng trong đây này. Khách cẩn thận khi mở các hành lý phía trên và đừng quên gì trước khi lên vào máy bay. Thay mặt các hãng công việc khác chúng tôi rất hân hạnh được phục vụ quý khách tờ bao an đã được lại tất những chuyến bay tới. Nếu khách cần sự trợ giúp, xin vui lòng liên hệ nhân viên mặt đất tại sân bay để cập nhật thông tin về lịch bay, điểm đến, các chương trình khuyến mại. Vui lòng truy cập vào trang web www.vietjetair.com hoặc số điện thoại đặt giữ chỗ 1900 1886. Xin cảm ơn và xin chào tạm biệt. Chung có tới không? Qua bên đó luôn hả? Là một lần nữa. Có mẹ chị nữa kìa. Thôi mình selfie nguyên cái máy bay đi. Want to see your house, your I'll touch your soul one day.